chào các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ học nói tiếng Anh, phân biệt các màu sắc cơ bản nhất. Màu trắng. White. White. Màu đen. Black. Black. Màu xám. Gray. Gray. Màu xanh da trời. Sky blue. Sky blue. Màu nâu. Brown. Brown. Màu đỏ. Red. Red. Màu xanh lá cây. Green. Green. Màu xanh dương. Blue. Blue. Màu cam. Orange. Orange. Màu vàng. Yellow. Yellow. Màu tím. Purple. Purple. Màu hồng. Pink. Pink. Bài học đến đây là hết rồi. Các bạn hãy like và đăng ký ủng hộ kênh nha.